Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series nghiên cứu Phật học. Hôm nay, chúng ta cùng nghe lại một cuộc trò chuyện rất sâu sắc giữa hai học giả Phật giáo nổi tiếng, Stephen Batchelor, người chủ trương Phật giáo thế tục, và Bhante Sujato, một vị sư và cũng là nhà nghiên cứu kinh điển Pali. Cùng nhau bàn về một câu hỏi muôn thuở trong đạo Phật. Tái sinh có thật không? Và nếu không có kiếp sau, Phật Pháp có còn ý nghĩa không? Ông từng tự học ở Tây Tạng, nghiên cứu luận lý, triết học và siêu hình học. Trong suốt quá trình đó, ông rất muốn tìm một bằng chứng, chứng minh cho sự tái sinh rằng ý thức của con người có thể tiếp tục sau khi đã chết và sang kiếp sau. Thế nhưng ông nói rằng, tôi phát hiện ra ngay trong chính hệ thống luận lý ấy, lập luận về tái sinh không đứng vững. Và điều đó khiến tôi bối rối đến mức mất ngủ. Tôi từng thức dậy giữa đêm chỉ vì không thể hiểu nổi làm sao một trạng thái tâm lại có thể sinh ra từ một trạng thái tâm khác sau khi thân này đã tan rã. Đó là một cơn khủng hoảng tâm linh thực sự. Stephen nói, nếu không thể tin vào tái sinh, liệu mình có còn được xem là một người từ Phật không? Nhưng rồi, sau nhiều năm, ông nhận ra một điều quan trọng hơn. Ngay cả khi tái sinh là không có thật, điều đó cũng không làm thay đổi giá trị cốt lõi của Phật Pháp. Tôi vẫn có thể sống trọn vẹn với chánh niệm, từ bi và trí tuệ trong đời này. Với ông, thực hành Phật Pháp không phải là chuẩn bị cho đời sau, mà là làm cho đời này sáng rõ, tỉnh thức và tự do hơn. Ông Bhante kể, tôi sinh ra trong gia đình Công giáo. Khi còn trẻ, tôi từng mật niềm tin vào Thượng Đế và sống như một người vô thần trong nhiều năm. Nhưng rồi, khi đến Thái Lan tự học, tôi có một trải nghiệm đặc biệt. Một ngày nọ, trong lúc thiền tập, tôi cảm nhận rõ ràng rằng thế giới này rộng lớn hơn rất nhiều so với những gì mình từng nghĩ. Tôi có cảm giác mình đã sống từ lâu lắm rồi và sẽ còn tiếp tục sống lâu dài trong chuỗi nhân duyên này. Từ đó, ông tin rằng tái sinh là có thật. Và niềm tin ấy khiến ông sống có trách nhiệm, siêng tự và nghiêm túc hơn trong đạo. Ông nói, nếu tôi không tin vào tái sinh, có lẽ tôi vẫn sống tốt, nhưng sẽ không có cùng mức độ sâu sắc và dấn thân trong tu tập như hiện tại. Niềm tin về tái sinh với nhiều người không chỉ là một lý thuyết, nó là một cảm nhận sâu bên trong, như một trực giác. Còn bạn thì sao? Bạn có từng cảm nhận rằng mình đã sống ở đâu đó trong một thời gian khác, một hình hài khác chưa? Hãy chia sẻ cảm nhận hoặc câu chuyện của bạn về tái sinh dưới phần bình luận nhé. Stephen Batchelor chọn nhìn Phật Pháp như một con đường sống tỉnh thức giữa đời thường. Bhante Sujato lại nhìn đạo Phật như một dòng chảy dài của ý thức, vượt khỏi giới hạn một đời người. Thật thú vị khi cả hai vị đều có những quan điểm, lý lẽ riêng. Nhưng rồi, cả hai đều gặp nhau ở một điểm. Dù có hay không có tái sinh, điều quan trọng vẫn là cách ta sống trong hiện tại. Ta có sống bằng chánh niệm, có thấy rõ vô thường, và có thể chuyển hóa khổ đau của mình hay không? Đức Phật từng từ chối trả lời câu hỏi, sau khi chết, Như Lai còn tồn tại hay không? Bởi vì, với Ngài, đó không phải là câu hỏi giúp con người bớt khổ. Thay vào đó, hãy hỏi, làm sao để sống ngay trong đời này mà tâm không còn ràng buộc, không còn sợ hãi? Stephen và Bhante Sujato tuy khác nhau về niềm tin, nhưng đều đi chung một hướng sống tỉnh thức trong hiện tại, và để Phật Pháp trở thành ánh sáng soi chiếu cuộc đời này, chứ không chỉ là lời hứa cho một thế giới mai sau. Ở video tiếp theo, chúng ta sẽ bàn sâu hơn về một chủ đề triết học gọi là siêu hình học, hay nói dễ hiểu là những niềm tin vượt ra ngoài thế giới vật lý như trời, địa ngục, linh hồn hay thế giới bên kia, và nghệ thuật sống tỉnh thức, chấm dứt khổ đau ngay trong hiện tại. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không có bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.